Kính chào quý vị khán giả của chương trình Việc Tử Tế. Vâng, đó là những âm thanh đã trở thành nỗi ám ảnh của biết bao thế hệ người Việt, âm thanh của sự hủy diệt, âm thanh của chia cắt và hy sinh. 43 năm đã đi qua, nhưng tàn dư của cuộc chiến tranh vẫn còn, trong đó phải kể đến nỗi đau bom mìn. Và từ năm 1996 thì Quảng Trị là tỉnh đầu tiên trong cả nước được tiếp nhận nguồn lực hỗ trợ của quốc tế trong hoạt động rà phá bom mìn nhân đạo. Dự án NPA Renew cũng đã được ra đời trong hoàn cảnh như vậy với những cô gái tuổi 20 làm công việc rà phá bom mìn thời bình. Truyền thuyết kể rằng, ở những nơi hoang mạc khô cằn, có một loài hoa vẫn vươn lên mạnh mẽ và tỏa hương. Đó chính là những bông hoa xương rồng gai. Chuẩn bị nổ. 3, 2, 1, nổ. Mọi người thường nghĩ những tiếng nổ lông trời lở đất chỉ có trong chiến tranh, nhưng đối với những người rà phá bom mìn chúng tôi, tiếng nổ ấy trở thành quen thuộc hàng ngày. Nhưng đôi lúc chúng tôi tự hỏi, người dân đã thực sự bình yên hay chưa? Đó chính là lý do bất chấp sự nguy hiểm, có những cô gái vẫn dành cả tuổi thanh xuân của mình để gắn bó với công việc rà phá bom mìn. Họ chính là những bông hoa xương rồng trên bãi mìn đầy hiểm nguy. Hơn 7,8 triệu tấn bom đạn được thả xuống Việt Nam từ năm 1964 đến năm 1972. Khoảng 8 đến 10% không phát nổ theo dự kiến. Riêng Quảng Trị, trên 600.000 vật liệu bom mìn nguy hiểm và hơn 11.000 hecta đất đã được giải phóng an toàn. Trong đó, dự án NPA Renew đã xử lý hơn 74.000 vật liệu nổ các loại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Đầu năm 2008, Quỹ viện trợ nhân dân UY đã có một cái văn bản thỏa thuận với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị kết hợp với dự án Renew khoanh vùng khu vực khẳng định nguy hiểm là lần theo cái dấu vết bom chùm để xác định ra những cái khu vực khẳng định ô nhiễm gọi là cần phải rà phá trong thời gian sắp đến. Sau 10 năm hoạt động, dự án hiện tại có khoảng 200 người, chia thành nhiều đội nhóm khác nhau. Những cô gái chiếm gần 30% trong số đó. Một ngày làm việc của họ bắt đầu từ rất sớm, 6 giờ sáng. Nào xẻng, búa, dây đánh dấu, thiết bị dò kim loại. Đúng 6 giờ 30 phút, tất cả các xe lên đường. Địa điểm ngày hôm nay, hai đội khảo sát thuộc thôn Bình An, xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh. Qua 10 ngày làm việc thì tại vị trí chúng ta đang đứng ở đây là vị trí O76 làm điểm y tế và là điểm chỉ huy. Sẽ lấy bệnh viện Đa khoa huyện Vĩnh Linh làm nơi sơ cấp cứu ban đầu, khoảng cách từ đây đến đó là khoảng 9 km. Người lâu thì 5 năm, mới thì 7 tháng. Những cô gái còn rất trẻ nhưng đã dành 5 tháng tuổi thanh xuân cho công việc chẳng hề nhẹ nhàng, rà phá bom mìn. Thọ hướng Bắc, anh Huy hướng Đông, chị Sen hướng Nam, mà Khánh hướng Tây. Khánh ơi, mấy cái tín hiệu dưới gốc tràm á, đào xong em lập đất lại cho họ ngay. Cái sỏi cái gốc tràm của họ, tràm họ chết. Mô tả công việc, thứ nhất là công việc rất là nguy hiểm. Vất vả, thức khuya dậy sớm. Đảm bảo phải tính an toàn tuyệt đối cao và không được có sai sót. Bất chấp thời tiết khắc nghiệt nơi miền nắng gắt, gió Lào khô nóng, hàng ngày từ 6 giờ sáng đến 2 giờ chiều, các chị vẫn ở ngoài hiện trường, đối mặt với biết bao hiểm nguy. Có những ngày rất là vất vả, rất là khó khăn. Lúc đó thì cũng hơi chấn lông một tí. Cũng nghĩ rằng phụ nữ như mình đi làm quá vất vả. Lần đầu tiên mà mình đi và mình phát hiện được một quả bom bi thì mình cũng cảm thấy là hơi run sợ. Đội của chúng tôi là có 3 chị em phụ nữ. Và trong quá trình làm việc thì tôi nghĩ rằng là họ là những con người mà có tính can trường, chịu khó, yêu nghề và tôi nghĩ là rất hăng say trong cái công việc mà chúng tôi đang làm. Tại Quảng Trị, những vật liệu nổ có thể nằm ở bất cứ đâu, thậm chí là ngay trên mặt đất, ẩn sau những lớp đất đá. Báo cáo đội trưởng, phát hiện blue. Chỉ cần phát hiện ra một vật liệu nổ, nhóm sẽ chuyển sang làm việc ở khu vực tiếp theo. Cũng vì thế, quyển sổ này là thứ gắn bó với đội trưởng thủy trên mọi địa hình. Nghỉ giải lao 2 đội trên hiện trường 0492, nghỉ giải lao tại chỗ 10 phút, over. Cứ làm 50 phút, các chị lại được nghỉ 10 phút.
Đúng 11 giờ, hai đội nghỉ ăn cơm trưa. Chỉ có một tiếng nghỉ ngơi, nhưng không vì thế mà không khí ăn trưa hối hả gấp rút. Mọi người trong dự án đối xử với nhau rất tốt, rất hòa đồng. Công việc san sẻ với nhau. Thực sự mình rất mong muốn được gắn bó lâu dài với dự án. Mong dự án kéo dài thời gian để mình có thể cống hiến hơn. Tiếng kêu chói tai của máy già khi phát hiện vật thể đáng nghi trong lòng đất lại vang lên. Đó có thể là mảnh kim loại, hay là bom, là mìn hoặc bất cứ phế liệu chiến tranh nguy hiểm nào. Chừng nào những ô vuông trên bản đồ còn chưa được điền kín, các chị vẫn sẽ lại cần mẫn lên đường. Nếu là con chim, là chiếc lá, thì chim phải hót, chiếc lá phải xanh. Lẽ nào vay mà không trả, sống là cho, đâu chỉ nhận riêng mình. Những câu thơ này của nhà thơ Tố Hữu dường như là để nói về những cô gái NPA Renew, bởi tuy chẳng sinh ra trong thời chiến, thế nhưng ngay khi quyết định lựa chọn công việc rà phá bom mìn thì các chị đã thực sự trở thành những người anh hùng. Những người làm chương trình xin được chúc cho các chị sẽ có thật nhiều sức khỏe để tiếp tục công việc thầm lặng, đem lại cuộc sống thực sự an toàn cho mảnh đất quê hương mình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.